chào quý vị và bà con. Chào mừng bà con đã quay trở lại kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Thưa bà con, chăn nuôi chim bồ câu hiện nay đang ngày càng phát triển mạnh hơn. Tuy nhiên, cùng với đó thì các loại dịch bệnh trên chim bồ câu cũng phát triển, kéo theo những thiệt hại về kinh tế cho bà con chăn nuôi. Việc làm vaccine cho chim bồ câu là một trong những khâu rất quan trọng và cần thiết vì nó quyết định đến năng suất và chất lượng của đàn chim bồ câu sau này. Tuy nhiên, không phải bà con chăn nuôi nào cũng nắm được rõ vậy làm thế nào để tiêm chủng vaccine một cách hiệu quả và chất lượng nhất cho đàn chim bồ câu nhà mình. Và ngay sau đây, Dr. Vet sẽ chia sẻ tới bà con chăn nuôi lịch làm vaccine cho chim bồ câu và các kỹ thuật cần lưu ý khi tiến hành. Về lịch làm vaccine cho chim bồ câu, quý vị và bà con thân mến, vaccine là chế phẩm sinh học chứa các mầm bệnh đã bị làm yếu đi hoặc đã chết, tức là không còn khả năng gây bệnh. Sau khi được đưa vào cơ thể, chế phẩm này sẽ kích thích cơ thể sinh ra kháng thể đặc hiệu để chống lại bệnh, hay nói cách khác là làm cho cơ thể miễn dịch với bệnh. Chính yếu tố này mà việc dùng vaccine đòi hỏi kỹ thuật trong cả khâu bảo quản cũng như cách sử dụng. Sau đây, Dr. Vet sẽ tổng hợp lại bảng danh sách các loại vaccine cần làm theo quy trình của chim bồ câu từ lúc chim còn nhỏ để bà con có thể nắm được. Nhìn vào bảng, bà con có thể thấy các loại vaccine cần làm cho chim bồ câu gồm có: thứ nhất, khi chim bồ câu được 5 ngày tuổi, bà con cần tiến hành nhỏ vaccine Lasota để phòng bệnh Newcastle hoặc NDIB để phòng bệnh Newcastle và bệnh viêm phế quản truyền nhiễm cho chim bồ câu. Thứ hai, khi chim bồ câu được 8 ngày tuổi, bà con nhỏ vaccine Gumboro lần 1. Thứ ba, khi chim bồ câu được 10 ngày tuổi, bà con tiến hành chủng vaccine đậu cho bồ câu. Hiện nay, trên thị trường chưa có vaccine phòng bệnh đậu cho chim bồ câu mà vẫn đang dùng chung giữa vaccine đậu gà và chim bồ câu, nên bà con có thể dùng vaccine đậu gà để chủng cho đàn bồ câu nhà mình. Thứ tư, khi chim bồ câu được 14 ngày tuổi, bà con nhỏ vaccine Lasota lần 2. Thứ năm, khi chim bồ câu được 21 ngày tuổi, bà con nhỏ vaccine Gumboro lần 2. Thứ sáu, với những con chim bồ câu ngoài 1 tháng tuổi thì bà con nên tiêm vaccine nhũ dầu hoặc vaccine Newcastle để phòng bệnh Newcastle cho chim bồ câu. Bà con cần chú ý nguyên tắc sau. Trước khi tiêm vaccine Newcastle cho chim bồ câu thì trước đó đàn bồ câu phải được làm 2 lần vaccine Lasota để tạo được miễn dịch cơ sở. Có như vậy thì khi tiêm vaccine vào sẽ nâng cao hiệu quả bảo hộ và tạo miễn dịch bảo hộ chắc chắn cho chim bồ câu. Trong trường hợp chim bồ câu chưa được tạo miễn dịch cơ sở mà bà con tiêm vaccine vào sẽ gây bệnh nhân tạo cho chim bồ câu. Vì vaccine tiêm là loại vaccine có độc lực mầm bệnh cao nên bà con chỉ được dùng khi đàn chim bồ câu đã được tạo miễn dịch cơ sở bằng vaccine Lasota. Với chim bồ câu bố mẹ đã vào giai đoạn sinh sản, bà con có thể dùng vaccine đa giá NDIB để hòa vào nước cho bồ câu uống mà không cần tiêm trực tiếp từng con. Và khoảng 6 tháng sau, bà con sẽ làm nhắc lại. Ngoài ra, bà con có thể tiêm vaccine cúm để phòng bệnh cúm gia cầm cho chim bồ câu. Về những lưu ý khi tiến hành làm vaccine, khi mua vaccine về để sử dụng cho đàn chim bồ câu nhà mình, bà con cần lưu ý một số vấn đề sau. Thứ nhất, trước khi làm vaccine, bà con cần kiểm tra tình hình sức khỏe của đàn chim bồ câu phải đảm bảo hoàn toàn khỏe mạnh, không bị bệnh thì mới tiến hành làm vaccine. Bà con có thể sử dụng sản phẩm VitaHeart hoặc Bicom VKS của công ty Sao Mai, hòa vào nước cho toàn đàn uống để bổ sung vitamin và điện giải, giúp nâng cao sức đề kháng cho chim bồ câu trước khi làm vaccine. Thứ hai, vaccine khi mua về nhà, bà con cần bảo quản ở nhiệt độ 2 đến 8 độ C đối với các loại vaccine virus và 5 đến 15 độ C đối với các loại vaccine vi khuẩn. Tất cả các loại vaccine cần tránh tuyệt đối ánh nắng mặt trời. Bà con cần chú ý vấn đề này để không làm ảnh hưởng đến chất lượng vaccine. Vì trên thực tế, nhiều bà con đi mua vaccine có dùng túi ni lông, loại túi sáng màu có đựng đá bên trong để bảo quản. Nhưng rất tiếc, khi đi đường lại để ánh nắng mặt trời chiếu trực tiếp vào túi đựng vaccine, như vậy sẽ làm ảnh hưởng đến chất lượng và hiệu lực của vaccine. Để có thể bảo quản vaccine luôn ở trong điều kiện tốt nhất thì khi vận chuyển, bà con phải đựng vào hộp xốp hoặc phích đá. Nếu mua với số lượng ít, nơi mua gần thì bà con có thể bảo quản bằng túi ni lông và tốt nhất nên sử dụng loại túi ni lông tối màu có giấy bọc. Và trong quá trình bảo quản, vận chuyển cần bao gói kỹ, tránh hiện tượng va đập và đặc biệt không cho ánh nắng trực tiếp chiếu vào để đảm bảo chất lượng và hiệu quả phòng bệnh của vaccine. Thứ ba, bà con cần đọc kỹ hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất trước khi sử dụng vaccine. Thứ tư, thời tiết và nhiệt độ có ảnh hưởng rất lớn trong việc làm vaccine cho chim bồ câu. Bà con nên lựa chọn thời điểm làm vaccine cho bồ câu là vào lúc trời mát, tránh những khi mưa bão hoặc nắng gắt. Bà con có thể chọn làm vào sáng sớm hoặc chiều tối. Thứ năm, vaccine khi đã pha ra thì bà con chỉ sử dụng trong thời gian từ 1 đến 2 giờ là tốt nhất, vì nếu để lâu vaccine sẽ mất tác dụng. Khi đã pha vaccine xong, bà con vẫn cần phải bảo quản vaccine ở nhiệt độ 2 đến 8 độ C đối với các loại vaccine virus và 5 đến 15 độ C đối với các loại vaccine vi khuẩn. Thứ sáu, bà con sử dụng đúng liều lượng vaccine theo khuyến cáo của nhà sản xuất.
Thứ 7, dụng cụ chủng ngừa vaccine phải được vô trùng bằng cách hấp nhiệt hoặc luộc ở nhiệt độ cao, ở nước sôi hoặc nồi áp suất. Bà con tuyệt đối không dùng hóa chất hay cồn để sát trùng dụng cụ, vì như vậy sẽ làm chết vaccine. Khi đã chủng ngừa vaccine xong, bà con rửa sạch và tiếp tục vô trùng một lần nữa bằng cách hấp hoặc luộc ở nhiệt độ cao để tiếp tục sử dụng cho những lần làm vaccine sau. Thứ 8, sau khi đã làm vaccine cho chim bồ câu xong, bà con tiếp tục cho bồ câu uống thuốc bổ VitaHerb hoặc Bicom VKS của công ty Sao Mai như trên để bổ sung thêm vitamin tổng hợp cho chim bồ câu. Ngoài ra, đối với chim bồ câu sinh sản thì bà con nên định kỳ bổ sung vitamin ADE cho chim bồ câu bằng cách cho bồ câu sử dụng sản phẩm Viton 140 Orange của Interchemi Hà Lan. Quý vị và bà con thân mến, như vậy, trong kỳ phát sóng ngày hôm nay, Dr. Vet đã giới thiệu tới bà con chăn nuôi về lịch làm vaccine và các kỹ thuật cần lưu ý khi tiến hành làm vaccine cho chim bồ câu. Chúng tôi chân thành cảm ơn quý vị và bà con chăn nuôi trong thời gian vừa qua đã luôn đồng hành cùng kênh, đã có những chia sẻ và góp ý để Dr. Vet ngày một hoàn thiện hơn. Mọi thắc mắc cần tư vấn, quý vị và bà con hãy gọi đến số điện thoại hotline của Dr. Vet 098 222 0717. Cảm ơn quý vị và bà con. Chúc bà con chăn nuôi thành công. Xin chào và hẹn gặp lại.